Thì chủ đề ngày hôm nay á, là chúng ta hiểu về cái chữ trưởng thành. Trưởng thành nó gồm nhiều yếu tố, nhưng mà một trong những yếu tố là nhân cách đạo đức là quan trọng nhất thôi. Còn bản thân trưởng thành là nó nhiều yếu tố. Các anh chị cho con của mình ăn uống no đủ để cho nó lớn theo đúng cân, cao mét bao nhiêu, nặng bao nhiêu cân, thì cái đó nó chỉ là sinh lý thôi, cơ thể thôi. Cái đó là phần xác thôi, phần hồn nó chưa có đó. Thì cái mà chúng ta cần là nó phát triển về cái phần hồn, về cái phần tâm lý, rồi đến đạo đức, rồi đến đạo lý. Chúng ta bước vào cái cổng chùa thì chúng ta phải hiểu cái nền đạo lý của nó là gì, giáo lý của Đức Phật dạy là gì. Còn đôi khi chúng ta bước vào cái cổng chùa là chúng ta chỉ tin thôi, còn hiểu hay không thì chưa chắc. Phụ huynh và sự trưởng thành, chúng ta mới thấy là trao cho con về nhân cách đạo đức là một cái tiến trình trưởng thành. Vậy phụ huynh phải trưởng thành. Phụ huynh phải trưởng thành trước. Ông bà là cái người chỉ đường cho cháu. Ông bà mà nuông chiều là cháu hư hết. Trưởng thành thì chúng ta mới nhìn là khi chúng ta đẻ cái đứa con ra là bao nhiêu tình thương dồn hết lên đứa con. Chúng ta định nghĩa đó là thương yêu. Thương yêu. Bao nhiêu tình thương của người cha người mẹ ôm cái đứa con vào lòng trong suốt 3 năm đầu tiên. Chúng ta sinh nó ra, nó dính liền với mình. Rồi đến một ngày chúng ta sinh nó ra, bác sĩ lấy cái dao cắt cái cuống rốn của nó, và từ đó nó tách ra khỏi mình. Nó tách ra chưa? Nó tách ra rồi. Nhưng chúng ta lại bế nó vào trong lòng, cho nó bú, cho nó ngủ mỗi ngày. Vậy là nó tách về mặt vật lý, nhưng chúng ta vẫn ôm nó vào trong lòng mình. Để rồi 1-2 năm chúng ta lại bắt đầu buông nó ra. Người nào biết cách buông thì đứa trẻ trưởng thành nhanh chừng đấy. Người nào không biết cách buông, đứa trẻ không trưởng thành được. Nên có những cái bà mẹ mà lỡ ly dị chồng, ở một mình nuôi con, thì theo các anh chị, những bà mẹ đó buông được con ra không? Có buông nổi không? Một mình nuôi con, hầu hết không buông được. Khi không buông được con thì sinh ra chăm con quá sức. Khi chăm con quá sức, quá đà, thì đứa con nó ỷ lại và nó lệ thuộc. Cuộc đời nó thành hai người mà lệ thuộc vào nhau, hai người là nô lệ của nhau, thì cuộc đời không hạnh phúc được, trẻ không trưởng thành được. Nên cái tình thương ấy, là hầu hết chúng ta muốn bù đắp cho con được sung sướng. Ai cũng thế hết. Nhưng chúng ta phải xem là cái sự bù đắp cho con được sung sướng có thực sự gieo nhân tốt chưa, hay là muốn cho con được trưởng thành thì mới là gieo nhân đúng. Hai cái nhân chúng ta gieo xuống. Hầu hết 10 người cha mẹ, 9 người muốn gieo cái nhân con được sung sướng. Chỉ có một người gieo cái nhân là con được trưởng thành thôi. Vậy theo các anh chị thì người nào gieo nhân đúng? Gieo nhân cho con trưởng thành và gieo nhân cho con sung sướng, cái nào đúng hơn? Cái nào đúng hơn? Trưởng thành đúng hơn. Nhưng ở nhà con sướng không? Bình thường. Khi chúng ta muốn bù đắp cho con được sung sướng, vì chúng ta có cái lý luận là đời mình khổ rồi, đời nó phải sướng. Chính cái lý luận đó giết chết mình. Nên những bạn nào mà đi học đạo Phật thì chúng ta phải hiểu là cái tham sân si nó vận hành nhé, là vì thiếu hiểu biết là tâm si nó vận hành, dẫn đến là chúng ta tham. Tham ở đây là gì? Là tích lũy của cải cho con nó hưởng, tức là cho nó sướng. Nên khi chúng ta muốn bù đắp cho con được sung sướng, ẩn chìm dưới đó chính là si và tâm tham nó vận hành mà mình không nhận ra. Thì vì mình muốn bù đắp cho nó sướng nên bước sang cái giai đoạn nuông chiều và chăm con quá kỹ, cho con món ngon và đồ đẹp, đáp ứng hầu hết các đòi hỏi của con. Đây là hầu hết. Vậy thương con như thế này thì nó sinh ra thành thương hại. Thương con như thế bằng 10 hại con.
thương dẫn đến hại. Khởi điểm của chúng ta là thương dẫn đến yêu, vì bù đắp cho nó, để cho nó sướng, thương dẫn đến hại. Rồi cứ nuông chiều nó đủ lâu, đáp ứng nhu cầu của nó đủ lâu, nó bước xuống đây. Đến tuổi teen, 12 tuổi trở ra, có những đứa thì 15 nó mới bắt đầu nổi loạn, có đứa 12 đã nổi loạn rồi. Thì chúng ta thấy trẻ quậy phá, yêu sách, rồi có những trẻ thì thu mình vào vỏ ốc, và có những trẻ thì bắt đầu hư hỏng. Nó bắt đầu nó hư hỏng, nghiện game, theo bạn bè xấu, nghiện thuốc lá, bỏ học, bắt đầu hàng loạt vấn đề xảy ra. Ba mẹ học kỹ quá là con như thế, 10 đứa 9 đứa như thế. Chúng ta chỉ cần nhìn một cái đứa trẻ học lớp 10 mà chưa biết đi xe đạp, chưa biết đi xe gắn máy là dứt khoát gia đình đó nuôi con có vấn đề. Ngày xưa chính chúng ta còn trẻ, có phải là hình như học hết tiểu học đã lái xe đạp đi phăm phăm rồi đúng không? Vậy tại sao bây giờ có rất nhiều đứa trẻ học hết lớp 12 không biết đi xe? Bố mẹ vẫn cứ chở đến trường, hỏi tại sao anh chở nó? Mình chở cho nó an toàn. Mà chúng ta biết rồi, vòng tròn an toàn giết chết chúng ta bền vững nhất. Cái vòng tròn đó nó giết chết chúng ta bền vững. Sự trưởng thành là gì? Là mình vượt thoát sự an toàn, mình phá vỡ vòng tròn an toàn để mình bước vào cuộc đời. Con gà công nghiệp an toàn không? Ở trong chuồng được một ngày ăn 3 bữa, trắng trẻo mũm mĩm, để rồi đến tháng thứ 3 nó được đem đi thịt và đưa lên bàn thờ, đem đi luộc. Đấy, an toàn của nó đấy. Còn con gà rừng thì làm gì có an toàn. Cuộc đời con gà rừng không có an toàn. Nó phải tự bay, nó phải tự bới đồ ăn, và nó phải chống chọi với thiên nhiên, với thú dữ để nó thoát. Thì cuộc đời cái con gà đó coi chừng nó mới đúng nghĩa. Còn con gà công nghiệp hình như nó là nô lệ của cái chuồng. Cái chuồng do ai tạo ra? Do bố mẹ và ông bà tạo ra. Nên lúc này nó không còn là thương hại nữa, mà nó là thương đau. Càng thương con thì càng đau lòng về con. Vì một là nó bước ra cuộc đời thì nó lệ thuộc đối tượng ở bên ngoài, rồi nó nghiện ngập, rồi nó hư. Hai là nó về đến nhà thì nó đòi hỏi, nó yêu sách, đủ thứ trò, nó quậy mình. Và chúng ta nhìn lại, cũng có cái người thương yêu mà muốn cho con được trưởng thành. Lượng này rất ít, 10 người có 1 thôi. Thì phải có hiểu biết thế nào là trưởng thành. Hiểu rồi thì phải có quyết tâm mà làm được nó. Không quyết tâm không làm được. Vậy bản chất ba mẹ phải có hiểu biết, và bản chất ba mẹ phải có quyết tâm, thì mới trao cho con sự trưởng thành được. Nó mới bước lên trên đây. Thương con mà trên nền của sự trưởng thành. Trưởng thành thì nó gồm 3 yếu tố. Những anh chị nào mà học Phật giáo rồi thì Đức Phật dạy có 3 yếu tố xoay đi xoay lại thôi. Đó là gì? Đạo đức, trí tuệ, nghị lực. Đạo đức là giới, ngôn từ nhà Phật. Trí tuệ là tuệ, nghị lực thì tạm dịch, tôi tạm chuyển ngữ thôi, còn chữ gốc của Đức Phật là định. Giới, định, tuệ là 3 cái chữ mà Đức Phật gần như lúc nào cũng nhắc nhở chúng ta là có thực hành được nó không, có hiểu nó không. Học thì phải hiểu, hiểu phải thực hành được nó. Tức là chúng ta có rèn trẻ về trí tuệ không? Trẻ có hiểu cái điều gì đúng nên theo, điều gì sai nên bỏ không? Trẻ có hiểu tư duy nhân quả không? Tư duy nhân quả phát triển cả đạo đức lẫn trí tuệ rất nhiều. Cuộc đời của chúng ta là chuỗi những chọn lựa. Các anh chị ngồi đây là một sự chọn lựa. Các anh chị không ngồi đây mà ngồi ở quán nhậu cũng là một sự chọn lựa. Sự chọn lựa này do trí tuệ quyết định, do sự hiểu biết nó quyết định. Cái tâm thức của chúng ta, cái sự hiểu biết của chúng ta ở mức nào thì chúng ta có cái sự chọn lựa ứng với mức đấy. Tâm thức của chúng ta thích nhậu thì sự chọn lựa của chúng ta cứ tối về là đến quán nhậu. Tâm thức của chúng ta thích shopping, thích làm đầu, thích làm đẹp thì rảnh ra là chui vào spa làm đẹp. Tâm thức của chúng ta thích làm thiện nguyện thì sẽ đến những cái nhóm thiện nguyện để cùng làm.
Tâm thức của chúng ta muốn đến chùa lễ Phật thì chúng ta sẽ đến chùa lễ Phật. Vậy toàn bộ do tâm thức của chúng ta, sự hiểu biết trong tâm của mình, nó quyết định ra sự chọn lựa. Nên dạy trẻ về mặt trí tuệ chính là để trẻ biết chọn lựa đường đi trên cuộc đời đó. Mình không có quyền chọn lựa cho nó. Đây là cái chết của ba mẹ. Ba mẹ thường chọn đường đi cho con. Có chắc đường mình đi mà đứa trẻ nó thích không? Các anh chị rớt đại học y dược rồi bắt nó thi đại học y dược, có vô lý không? Trong năng khiếu của nó chẳng liên quan gì đến y dược cả, đam mê của nó chẳng liên quan gì đến y dược cả. Nó chỉ muốn trở thành một nhà giáo thôi mà ép nó thi đại học y. Rồi có đứa thì nó chỉ muốn đi làm thiện nguyện thôi thì lại ép nó đi làm kinh doanh. Đấy có phải là chúng ta ép con đi trên con đường của mình không? Hai vợ chồng còn có hai con đường khác nhau cơ mà. Miễn là chúng ta cùng nhìn về một hướng thôi. Vợ một nghề, chồng một nghề là điều hết sức bình thường. Vậy chúng ta ép con là chúng ta cũng thể hiện thiếu trí tuệ đấy. Chúng ta định hướng, chúng ta đào tạo, chúng ta định hướng để trẻ có trí tuệ, thế là đủ. Còn trên nền tảng trí tuệ đó, nó chọn lựa cuộc đời của nó. Mình không được quyền chọn lựa thay nó đâu các anh chị. Chúng ta để ý này, cái cột trí tuệ này nó khác với chỉ số IQ ấy nhá. Và nó khác những kỳ thi. Theo các anh chị, một cái kỳ thi nào đó nó được điểm 10 có chắc là nó có trí tuệ không? Nó được học sinh giỏi có chắc là nó có trí tuệ không? Cuộc đời của chúng ta trải qua 70 năm. Vậy nó là một cuộc chạy marathon hay là một cuộc chạy 100 mét? Marathon, chính xác. Cái này rất quan trọng, nhiều người nhầm. Cuộc đời của chúng ta là một cuộc chạy đường dài marathon. 70 năm cơ mà. Vậy tại sao chúng ta lại lấy kết quả của một kỳ thi là một cái cuộc đua 100 mét để kết luận về một con người nhỉ? Đây là cái lỗi lớn nhất của nền giáo dục Việt Nam đấy. Và nó ăn vào tâm thức phụ huynh. Lấy cái điểm học kỳ, lấy cái điểm học sinh giỏi của nó kết luận nó dốt hay nó giỏi. Sai lầm rất lớn. Các bạn để ý này, những cái người mà đoạt giải Nobel trên thế giới, thường những cái người đó ngày xưa học sinh trung bình hay là học sinh giỏi. Thậm chí giỏi toàn diện như Việt Nam, môn gì cũng giỏi, luôn cả kinh tế chính trị, lịch sử đảng, triết học, Mác Lênin giỏi luôn. Có không? Có người nào giỏi toàn diện 10 mấy môn như thế mà lớn lên có được giải Nobel không? Các anh chị tìm cho tôi một vĩ nhân nào trên thế giới mà không một môn nào mà học dở hết, môn gì cũng xuất sắc, tìm cho tôi. Hàng nghìn năm lịch sử, hàng tỷ người tìm cho được một ai? Chẳng có một ai cả. Chúng ta chỉ giỏi trên những cái gì mà năng khiếu chúng ta giỏi. Chúng ta chỉ giỏi trên những cái gì mà chúng ta đầu tư vào nó, đam mê, yêu nó, đầu tư công sức vào nó. Một ngày chúng ta có 24 giờ. Vậy nếu chúng ta lấy cái nguồn lực thời gian đó đầu tư vào đúng lĩnh vực mà mình yêu thích, lĩnh vực đó mình giỏi. Còn 24 giờ chúng ta đầu tư vào 10 mấy môn thì không môn nào giỏi cả. Điểm thì giỏi nhưng bản chất không môn nào giỏi. Điểm giỏi nó chỉ đáp ứng được thi học kỳ thôi, thi một tiết thôi, kiểm tra một tiết thôi. Còn cuộc đời của chúng ta là một cuộc chạy đường dài, điểm một tiết chẳng có ý nghĩa gì. Nên các anh chị cứ để ý xem, những cái người mà làm sếp á, hình như ngày xưa họ chỉ học giỏi vài môn, còn những môn còn lại họ học hơi dở một tí thì lại làm sếp. Còn những người mà học sinh giỏi toàn diện thì hình như về sau đi làm thuê là chính, không làm sếp được. Lưu ý này. Nên cái trí tuệ ở đây là chúng ta biết cái gì nên theo, cái gì nên bỏ. Thiện nên theo, ác nên bỏ.
Xây dựng nên theo mà phá bỏ phải nên bỏ. Sống hòa thuận nên theo mà sống chia rẽ là nên bỏ. Tức là chúng ta phải chọn được đường đi trong con đường, trong cuộc đời của mình. Kể cả nghề nghiệp mình cũng phải chọn đúng nghề nghiệp mà mình có thể giỏi và cống hiến được. Nhưng cái nghề này nó cũng phải mang cái ý nghĩa hướng thiện cả cho mình và cả cho những cái khách hàng thụ hưởng. Chứ nhiều nghề là mang lại quyền lợi cho mình nhưng nó phá hoại. Các anh chị được quyền mở quán nhậu không? Về mặt pháp luật được quyền không? Được. Nhưng mở quán nhậu giàu cho mình nhưng lại phá bao nhiêu gia đình khác. Thì cái nghề như vậy, chọn lựa như vậy là thiếu trí tuệ, thiếu hiểu về cái nghề của mình theo. Nó gây ra hậu quả gì? Vì mình không có tư duy nhân quả, mình không suy được. Mình không chấp nhận cái tư duy nhân quả, mình không suy ra được cái điều đấy. Nên dạy trẻ trí tuệ là một cái cách tư duy theo chiều sâu mà nó đi đường dài. Thì một trong những cái tư duy chiều sâu mà đi đường dài thì Đức Phật đã dạy rồi. Tư duy nhân quả là vua. Trong mọi loại tư duy thì tư duy vua là gì? Là tư duy nhân quả. Thiếu tư duy nhân quả, mọi tư duy khác trở thành chung chênh liền, bơ vơ liền. Logic, phản biện, hùng biện, rồi cách đặt câu hỏi. Nhưng cái nền của nó phải là nền nhân quả. Thiếu nhân quả, mọi cái câu hỏi đặt ra là đi phân tán ngay, mất cốt lõi ngay. Mà trường học bây giờ có dạy nhân quả không? Cái tư duy mà chúng ta học 12 năm cộng với 4 năm đại học có dạy nhân quả không? Không dạy. Thậm chí tư duy phản biện còn không được dạy. Phản biện để làm gì? Để chúng ta có cái nhìn đa chiều về một vấn đề. Chứ phản biện ở đây không phải là để đấu đá, cạnh khóe với nhau. Có cái nhìn đa chiều. Thay vì chúng ta bị đóng khung một chiều, chúng ta bị đóng khung trong một chiếc hộp. Nhờ tư duy phản biện mà chúng ta vượt thoát được chiếc hộp đó. Thì hiện giờ trường Việt Nam cũng ít nơi dạy. Ít nơi dạy. Rồi trưởng thành về đạo đức. Đạo đức là một cái tâm thiện. Cái tâm của chúng ta nó thiện và nó được trổ ra bên ngoài thành lời nói và hành vi thiện. Tâm thiện chuyển ra ngoài thành lời nói và hành vi thiện. Vậy trẻ nó lớn lên, nó trưởng thành thì xem đạo đức nó đối nhân xử thế có trưởng thành không? Nó có biết sống vì cộng đồng không? Hay nó chỉ sống ích kỷ vì nó thôi? Nếu cha mẹ chỉ ích kỷ vì gia đình của mình, lớn lên trẻ nó chỉ ích kỷ vì cái gia đình của mình thôi, nó không biết sống vì cộng đồng đâu. Vậy theo các bạn lớn lên, nếu nó làm quan, nó dễ tham nhũng không? Cha mẹ rất vun đắp cho con, nhưng chỉ gói gọn trong bố mẹ với hai đứa con thôi. Suốt 20 năm nó chứng kiến một ngày đẹp trời nó bước ra khỏi cổng trường đại học, 5 năm 7 năm sau nó lập gia đình, nó sẽ y như thế nó lặp lại. Nó làm quan nó cũng chỉ vun đắp cho gia đình của nó thôi. Còn cộng đồng xã hội nghĩ gì nó kể. Nên cái chữ đạo đức là tâm thiện, và nó trổ ra ngoài nó thành lời nói hành vi thiện. Nó phải mang tính phổ quát, tức là nó phải vượt thoát khỏi cái gia đình của mình. Chữ hiếu không đủ đâu các anh chị. Vì chữ hiếu nó gói trong gia đình của mình. Chữ hiếu là một cái nền tảng nhân cách đạo đức nho nhỏ trong một cái mái nhà nho nhỏ thôi. Nó phải vượt thoát. Nên ở đây là nếu các chị dạy cho trẻ trưởng thành về mặt đạo đức là buộc phải dạy trẻ từ nhỏ những cái hành vi giúp người ngoài, không phải riêng gia đình của mình. Nó giúp anh nó, chị nó. Nhưng một ngày đẹp trời nó gặp một cái bé hàng xóm, nó có 2 cây kem, nó có dám cầm một cây kem đem đi cho bé hàng xóm không? Chẳng có anh em gì với nó cả. Rồi một ngày đẹp trời lên trên chùa giác ngộ, và các anh chị làm công quả phục vụ từ sáng đến tối. Nó có phụ mình để lau nhà, để xếp dép,
phụ mình từng việc rất nhỏ cho những người mà nó chưa hề quen biết không, thì cái đạo đức này vượt thoát khỏi gia đình, không bị mắc kẹt vào trong gia đình. Thì cái này trong đạo Phật nó gọi là cái lòng từ bi. Vì bản chất cái lòng từ bi nó không bị giới hạn bởi đối tượng nào. Đối tượng này tôi từ bi và đối tượng kia tôi không từ bi, là vậy là người đó chưa từ bi. Còn cái tình thương yêu các anh chị, tình thương yêu vậy chứ nó giới hạn đối tượng ghê lắm mà. Tôi thương người này mà tôi ghét người kia. Vậy cái tình thương yêu đó chưa chắc đã là đạo đức đâu. Nó là một cái đạo đức nho nhỏ thôi. Nên ở đây tôi mới ghi rất rõ là trẻ ý thức về gia đình của mình, nhưng phải tham gia các hoạt động vì cộng đồng. Nó phải biết bỏ công bỏ sức, cống hiến cho cộng đồng. Và cái thứ ba là rèn nghị lực, trưởng thành về nghị lực. Trẻ có tự lập không? Trẻ có mạnh mẽ không? Trẻ có dám đương đầu với khó khăn? Cuộc đời của chúng ta chắc chắn trong 70 năm cuộc đời sẽ có hàng chục, thậm chí hàng trăm lần khó khăn nó đổ về, không lúc này lúc khác. Nghị lực nó giúp chúng ta vượt qua khó khăn trở ngại. Cuộc đời chẳng bao giờ mà êm hết. Nó êm một đoạn rồi nó lại khó khăn một đoạn. Nghị lực quan trọng lắm. Trong bát chánh đạo Đức Phật dạy là chánh tinh tấn quan trọng lắm. Sự nỗ lực, cái sự mạnh mẽ của mình từ bên trong có. Công việc khó các bạn có thể đo cái nghị lực của chính mình, là việc khó mình thích làm hay mình chọn việc dễ mình làm. Mình thích việc khó hay mình thích việc dễ. Công việc mình làm thường chọn dễ hay thường chọn khó. Bạn nào mà có xu hướng thích cái gì hơi thách thức, thích cái gì hơi khó khăn một chút, chúc mừng, tiến trình trưởng thành về nghị lực tốt. Còn 10 việc mà cứ chọn hết 9 việc toàn việc dễ thôi, là chúc mừng các bạn trở thành con gà công nghiệp của chính mình. Thu mình vào vỏ ốc và nó an toàn trong cái chuồng của nó.